sẽ hướng dẫn các bạn thay trở than của máy khoan 10 ly chính hãng của Matech MT60 thuộc tập đoàn Makita Nhật Bản. Và linh kiện các bạn cần đó là chúng ta cần một cái cây tô bích, và mình thì hôm nay có một cái trợ thủ, đó là máy khoan góc vít của Hitachi, máy khoan pin cho nó lẹ hơn, DS10DAL. Và tại vì khi mà các bạn muốn thay trở than, ta phải mở toàn bộ cái ốp của cái vỏ của cái máy ra này, nên mất thời gian, thì mình sẽ sử dụng cái bắt tô bích này để mở thì nhanh hơn, cực kỳ nhanh các bạn. Xong chúng ta sẽ mở toàn bộ ốp này ra. Đó, mở toàn bộ ốp này ra, và đây là cái nơi mà gắn cho than chúng ta. Thì chúng ta sẽ sử dụng một cái vật nồi dẹp đó, ta nảy cái phần này lên. Đây là cái nơi chứa cho than chúng ta muốn rút ra thì rất đơn giản thôi. Chúng ta sẽ sử dụng cái cây này nhọn nhọn á, ở đây có cái khe đó này, ta chọc vào để cho than nó bật ra. Đó. Đây, bật xong rồi. Đây là cái trở than chính hãng của Matech MT60. Đó, thì trên cái phần mà trở than chính hãng thì các bạn lưu ý nó sẽ có cái mã của nó trên đây. Trên đây nó sẽ có mã là số 86 thì giúp các bạn tránh mua hàng giả hàng nhái. Thì mình khuyên các bạn nên mua hàng chính hãng của Makita, tại vì nếu mà sử dụng cái trở than chính hãng sẽ giúp cái máy hoạt động tốt, mạnh mẽ. Bây giờ lắp lại nó rất đơn giản thôi. Chúng ta sẽ để cái đa phần đít lại nè, cho nó vào, ta đẩy nó xuống. Rồi, phần này nó bật ra rồi, các bạn yên tâm, nó giữ rất là chắc, và then sẽ gắn vào. Các bạn ép cái than này vào cái góp, chúng ta đẩy nó xuống. Đó, xong. Bây giờ mình sẽ gắn lại y như cũ nha các bạn. Sử dụng cái máy vít chúng ta cho nó lẹ. Nhanh lắm ạ. Mình đã vừa hoàn thành công việc là thay trở than của máy khoan 10 ly chính hãng của Matech MT60 thuộc tập đoàn Makita. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu thích, bạn hãy subscribe dưới like kênh của mình để cập nhật liên tục những video của mình. Cảm ơn các bạn. Xin chào các bạn.